Cái kết Hướng gió mà đi của Vương Khải và Đàm Tùng Vận, ba cặp CP đi đến hồi kết thành công và những người yêu nhau cuối cùng cũng kết hôn. Chuyện tình ngọt ngào của hàng không dân dụng kết thúc, cuộc phản công tại nơi làm việc kết thúc trong đam mê. Chuyến bay đầu tiên của máy bay lớn sản xuất trong nước đã thành công, lý tưởng và tình yêu nở rộ trên hai mặt trận. Một, Gu Nanting và Cheng Xiao. Từ đối thủ nơi công sở đến bạn tâm giao, cuối cùng họ đã trở thành một cặp. Cốt truyện cảm động nhất của Đi vào gió chắc chắn là quá trình trưởng thành của Cố Nam Đình, do Vương Khải thủ vai và Trình Hiểu do Đàm Tùng Vận thủ vai trong công việc và trong tình yêu. Hai người đã chuyển từ bất đồng quan điểm lúc đầu sang ủng hộ nhau, và họ luôn trung thành với nguyện vọng ban đầu của mình bất chấp mọi thăng trầm. Một, xung đột nơi làm việc. Sự va chạm của chủ nghĩa duy tâm. Gu Nanting là giám đốc chuyến bay khắt khe nhất của Lu Airlines. Do cái chết bất ngờ của bạn gái cũ Louis, anh đã khép kín cảm xúc và áp đặt cho mình và những người khác những tiêu chuẩn gần như khắc nghiệt. Cheng Xiao, một phi công được chuyển sang bộ phận vận chuyển hàng hóa, có tính cách hào hoa và kỹ năng tuyệt vời, nhưng liên tục bị Gu Nanting đàn áp vì anh không tuân thủ kỷ luật. Xung đột giữa hai người kéo dài từ triết lý làm việc đến giá trị, và Cheng Xiao thậm chí còn phải chịu cảnh cấm túc một thời gian. 2. Phá vỡ lớp băng cảm xúc. Sự chân thành trong thử thách của sự sống và cái chết điều thực sự tạo nên bước ngoặt trong mối quan hệ giữa hai người chính là sự kiện khủng hoảng mà họ đã cùng nhau trải qua. Trình Hiểu rơi vào thời điểm tồi tệ nhất trong sự nghiệp vì một vụ tai nạn máy bay, nhưng Cố Nam Đình đã lựa chọn tin tưởng cô vô điều kiện, thậm chí từ bỏ cuộc bầu cử phó tổng thống và cùng cô ra nước ngoài tìm bằng chứng. Khi Cố Nam Đình không thể lái chuyến bay đầu tiên của máy bay lớn sản xuất trong nước vì bệnh về mắt, Thành Tiêu đã chủ động từ bỏ cơ hội hiếm có này và chọn đi cùng anh ấy để phẫu thuật. Câu nói "Anh đã làm cho em điều mà em muốn làm nhất" đã trở thành lời thú nhận đau lòng nhất trong toàn bộ vở kịch. 3. Một kết thúc có hậu, một chương mới trong cuộc sống chung bắt đầu. Trong đêm chung kết, thị lực của Gu Nanting đã được phục hồi sau ca phẫu thuật và Cheng Xiao đã hoàn thành thành công chuyến bay đầu tiên của một chiếc máy bay sản xuất trong nước. Cuối cùng hai người cũng về chung một mái nhà. Trình Tiêu chiếm đóng nhà Cố Nam Đình với 8 chiếc vali, ngay cả chú vẹt cưng Polly cũng trở thành thành viên của ngôi nhà mới. Mặc dù cảnh đám cưới không được quay trực tiếp trong phim, nhưng việc bố mẹ Trình Hiểu nhận ra con rể, cuộc sống thường ngày ngọt ngào của họ ở Úc và sự ra đời ngầm của con gái Lê Lê đã đưa mối quan hệ này đến một kết thúc hoàn hảo. 2. Tất cả các CP phụ đều có kết thúc có hậu. Lý Vũ Hằng biến hình tìm được tình yêu đích thực, Hạ Chí và Tống Song kết hôn trong chớp mắt, vô cùng ngọt ngào. Ngoài tình yêu đầy cảm hứng của các nhân vật chính, cái kết của ba cặp CP phụ trong vở kịch cũng rất ấm lòng. 1. Lee Hyung và Cheo Chung Yu. Một tiếp viên hàng không dịu dàng gặp một nhân viên mặt đất ấm áp. Lý Vũ Hằng, do Thiệu Vũ Kỳ thủ vai, lúc đầu tỏ ra nhút nhát vì tình yêu đơn phương của mình với Cố Nam Đình, thậm chí không dám phản kháng khi bị hành khách quấy rối. Nhưng sau khi từ bỏ nỗi ám ảnh đó, cô tập trung vào sự nghiệp và dần trở thành một tiếp viên hàng không độc lập và tự tin. Dưới sự tấn công nhẹ nhàng của Kiều Chính Vũ, do Triệu Khả Địch thủ vai, từ đội mặt đất, hai người đã yêu nhau ngay từ cái nhìn đầu tiên trong buổi lễ bay đầu tiên, trở thành cộng sự hỗ trợ lẫn nhau trong công việc và cuối cùng đã thành công nắm tay nhau. Sự chu đáo của Kiều Chính Vũ và sự tinh tế của Lý Ngọc Hằng vô cùng hợp nhau, khiến cư dân mạng phải thốt lên, đây chính là tình yêu của người lớn. 2. Siazi và Song Song, kẻ thù sống cùng nhau và đạt được kết thúc có hậu. Mối quan hệ giữa Hạ Chỉ, do Bạc Tử Thành thủ vai, và Tống Tùng, do Nghiêm Tử Đông thủ vai, đầy hài hước. Từ tai nạn làm đổ cà phê cho đến tình yêu lâu dài nảy nở khi sống chung dưới một mái nhà, cả hai dần khám phá ra điểm sáng của nhau trong những lần vui đùa. Sự thẳng thắn của Hạ Chỉ trái ngược với sự trung thực của Tống Tùng.
Một vụ hỏa hoạn khiến Tống Tùng nhận ra tình cảm thật sự của mình và anh chủ động ngỏ lời cầu hôn. Họ không chỉ nhanh chóng có được giấy chứng nhận kết hôn mà còn liên tục cãi vã về tình trạng gia đình, trở thành những người hài hước nhất trong chương trình. 3. Ni Chiến thăng chức, Giang Đào hối hận, nhân vật phản diện cũng có điểm sáng. Nhân vật phản diện Giang Đào, do Lưu Tuấn thủ vai, trong vở kịch bị đuổi khỏi ngành vì can thiệp vào bản ghi âm, nhưng ở chương cuối anh đã lựa chọn xin lỗi và bồi thường, tham gia chuyến bay đầu tiên của một chiếc máy bay sản xuất trong nước với tư cách là hành khách và bình tĩnh đối mặt với quá khứ. Nghê Chiến, Lưu Sướng, người luôn được coi là tình địch, đã đảm nhiệm chức phó chủ tịch và chứng minh giá trị của mình bằng sự khéo léo và sức mạnh. Với sự biến đổi của các nhân vật này, câu chuyện đột nhiên trở nên thực tế và gần gũi hơn. 3. Lối thoát cho những bộ phim truyền hình công nghiệp, chi tiết thực tế cộng sự phát triển của phụ nữ gây ra sự cộng hưởng, thành công của Hướng Gió Mà Đi, không thể tách rời khỏi việc khắc họa chân thực ngành hàng không dân dụng và tạo hình ba chiều của các nhân vật nữ. 1. Khôi phục các chi tiết hàng không dân dụng và tôn vinh tinh thần của ngành, từ đào tạo phi công và dịch vụ trên khoang đến xử lý sự cố máy bay. Một số lượng lớn các cảnh quay chuyên nghiệp trong bộ phim đều được đạo diễn bởi các chuyên gia tư vấn hàng không. Ví dụ, hành động bình tĩnh của Chen Xiao trong vụ tai nạn giảm áp, sự tuân thủ nguyên tắc an toàn là trên hết của Gu Nanting, và thậm chí cả cốt truyện về chuyến bay đầu tiên của máy bay lớn sản xuất trong nước, tất cả đều cho phép khán giả cảm nhận trực quan về những khó khăn và vinh quang của nhân viên hàng không. 2. Nhân vật nữ phá vỡ khuôn mẫu, tính cách gai góc của Trình Hiểu, sự chuyển mình từ trà xanh thành người độc lập của Lý Vũ Hằng, phản công nơi công sở của Hạ Chỉ đều phá vỡ khuôn khổ của phim thần tượng truyền thống. Đặc biệt khi Chen Xiao phải đối mặt với định kiến giới tính, anh đã nói, tại sao phi công nữ không được lái máy bay chở hàng? Câu nói này ngay lập tức nhận được sự đồng cảm mạnh mẽ từ khán giả nữ. 3. Chủ nghĩa duy tâm tỏa sáng thành hiện thực, không có kẻ xấu tuyệt đối trong vở kịch. Mỗi nhân vật đều cố gắng tìm sự cân bằng giữa việc mắc lỗi và trưởng thành. Tham vọng của Giang Đào, sự cân nhắc của Nghê Chiến và sự hối hận của Lâm Dịch Thành khiến câu chuyện gần gũi hơn với nơi làm việc thực tế. Niềm tin của Chen Xiao và Gu Nanting rằng lý tưởng là bất tử và đam mê là bất diệt đã thổi bùng sự nhiệt tình của khán giả. Kết luận, hãy theo gió và bạn sẽ thấy cầu vồng. Hướng Gió Mà Đi sử dụng 39 tập phim để kể câu chuyện về một nhóm người làm nghề hàng không dân dụng bám trụ với khát vọng ban đầu của mình trong cơn bão và tìm được sự cân bằng giữa tình yêu và sự nghiệp. Nó không bao giờ trốn tránh sự tàn khốc của hiện thực, nhưng luôn truyền tải sức mạnh ấm áp. Như Chen Xiao đã nói, nhiệm vụ của phi công là đảm bảo mọi chuyến bay cất cánh và hạ cánh an toàn. Và nhiệm vụ của cuộc sống có lẽ là luôn duy trì lòng dũng cảm để bay ngược gió như họ.